Việt An xin mến chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh. Hôm nay Việt An xin chia sẻ cùng mọi người cách làm bánh bông lan cơ bản nhất, cũng như những lưu ý giúp bạn có thể làm bánh này thành công ha. Bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu nha. Đầu tiên là phần nguyên liệu, mọi người có thể tìm thấy các nguyên liệu ở dưới phần miêu tả của video. Ở đây mình sẽ có 3 trứng gà, đây là trứng gà lớn ha các bạn, 65g. Rồi 65g bột mì số 8, khoảng 50g đường. Đây là sữa tươi và dầu ăn, mình để chung ha các bạn. Một muỗng cà phê giấm, các bạn có thể thay bằng một miếng chanh nhỏ ha. Rồi sau đó là muối, vanilla và một cái khuôn khoảng chừng 15 hoặc 16 cm ha các bạn. Đầu tiên mình sẽ đi tách lòng trắng và lòng đỏ của trứng ra. Các bạn tách cẩn thận để không cho lòng đỏ dính vào lòng trắng nha. Mình có thể tách riêng ở một cái chén, sau đó mình sẽ chế vào âu đánh ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi đánh lòng trắng lên ha. Các bạn chú ý là cái âu đánh và cái que đánh của mình phải không bị dính dầu hoặc mỡ nha các bạn. Sau đó mình sẽ chế phần giấm vào. Và đây là lưu ý đầu tiên, đó là các bạn nên đánh trứng từ từ, mình không nên đánh trứng ở tốc độ quá cao ha. Mình sẽ đánh ở tốc độ 6/10 nha các bạn. Rồi sau khoảng 30 giây thì các bạn thấy trứng của mình nó đã bong lên như bọt bia như thế này, thì mình sẽ cho lần lượt đường vào ha. Khi đường của mình đã tan hết và trứng của mình nó đục như thế này thì các bạn có thể nhích lên tốc độ cao. Mình sẽ đánh ở tốc độ 8/10 trong khoảng 2 phút ha các bạn. Nó sẽ giúp cho trứng của mình mau bong hơn ha. Khi các bạn đánh trứng tức là mình đang chia nhỏ các bọt bong bóng ban đầu mà các bạn thấy. Khi mình chia càng nhanh thì thành của các bọt đó không đều ha các bạn. Nó sẽ làm cho trứng của mình nó sẽ không ổn định và nó sẽ dễ bị vỡ ha. Rồi sau khi phòng trứng của mình nó đã bong lên thì mình sẽ hạ về nấc ban đầu để mình đánh tiếp nha các bạn. Các bạn thấy phần trứng của mình đã bắt đầu cứng lại thì mình sẽ kiểm tra ha. Nếu các bạn nhấc que đánh lên khó kiểm tra thì mình có thể nghiêng tô ha. Khi các bạn thấy nó vẫn còn chảy như thế này là vẫn chưa được nha các bạn. Và lưu ý thứ hai đó là các bạn đừng đánh trứng quá tay, tức là mình đánh quá lâu ha các bạn. Khi mà trứng của mình vừa bong tới, tức là mình nghiêng tô nó không đổ ra như thế này, tức là đã được rồi đó các bạn. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục cho lòng đỏ trứng vào ha. Sau khoảng 2 phút thì phần lòng đỏ và lòng trắng của mình nó đã hòa vào nhau rồi. Như vậy là được rồi đó các bạn. Bây giờ mình có thể bật lò ở 160 độ C. Rồi mình sẽ rây phần bột mì ban nãy vào và một nhúm muối luôn. Các bạn có thể dùng 50g bột mì đa dụng cộng với 15g bột bắp. Các bạn chú ý là mình không nên sử dụng quá nhiều bột bắp ha. Tại vì bột bắp nhiều nó sẽ làm cho bánh của mình nở tốt nhưng mà nó sẽ khá là khô. Và khi ăn mình dễ có cảm giác bị vướng ở cổ ha các bạn. Mình có thể dùng phới trộn hoặc là mình dùng chính que đánh cũng được, nó sẽ giúp mình trộn nhanh hơn. Nếu mà các bạn đã đánh trứng đúng thì lúc này các bạn trộn bột cũng rất là dễ dàng. Rồi cuối cùng mình sẽ cho vào đây phần sữa, dầu và vani. Các bạn hãy để tất cả các nguyên liệu ở cùng một nơi ha, để mình sẽ không bị sót. Rồi mình sẽ cho vào đây một ít trứng và bột để mình khuấy trước. Rồi mình sẽ đổ hết vào. Bây giờ mình sẽ dùng phới và trộn đều lên lại một lần nữa ha các bạn. Mình sẽ trộn thật là đều và thật là kỹ từ đáy lên để giúp cho bánh của mình nó thật là đều ha các bạn. Hỗn hợp bột của mình sẽ như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ cho bánh vào khuôn nha.
Bây giờ mình sẽ dùng một cái đũa để mình khuấy, để cho những cái bọt khí to nó có cơ hội trồi lên ha. Và mình sẽ gõ vào mặt bàn vài cái như thế này để cho mặt bánh được mịn hơn. Trước khi cho vào lò thì mình sẽ dùng một tờ giấy bạc ha các bạn. Mình sẽ che mặt bánh lại. Mình có thể nướng từ 150 đến 160 độ tùy theo lò của các bạn ha. Sau 15 phút nướng ở 160 độ C thì mình sẽ mở giấy bạc ra ha. Rồi mình sẽ hạ xuống 150 độ C và mình nướng thêm 25 phút nữa. Sau khi bánh nướng xong thì mình sẽ để trong lò khoảng chừng 10 phút cho nó nguội bớt rồi mình mới lấy ra nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để nghiêng bánh cho nó nguội hẳn nha. Phần bột trong bánh của mình tương đối thấp, chỉ có 65g thôi, cho nên các bạn thấy phần bánh của mình rất là ẩm và mềm ha. Bánh của mình rất là dai và có độ đàn hồi tốt, nhìn rất là giống cái bông lau bản ha các bạn. Nếu các bạn muốn sử dụng nó làm bạt của bánh kem thì mình hãy tăng lượng bột lên 90 đến 95g ha, thì bánh của mình nó sẽ chắc hơn và nó hút các loại syrup tốt hơn ha các bạn. Và trong suốt quá trình nướng, chắc chắn các bạn có thể gặp các trường hợp sau. Thứ nhất, đó là bánh của mình bị xẹp sau nướng. Nguyên nhân đó là nhiệt độ nướng chưa đủ ha các bạn. Và một nguyên nhân nữa đó là khi các bạn đánh trứng quá tay thì cái phần bọt khí của mình yếu, nó không giữ được phần lòng đỏ bánh, sữa và dầu thì nó cũng sẽ dễ bị đọng lại như thế này ha các bạn. Và nếu các bạn đánh trứng chưa tới thì bánh của mình sẽ như thế này. Mặt của nó không được phẳng và mịn ha các bạn. Tuy nhiên hình dáng bánh thì vẫn còn nguyên vẹn. Và bên trong phần bọt khí hơi to. Tuy nhiên bánh của mình vẫn đàn hồi tốt, vẫn mềm, xốp và hấp dẫn đúng không các bạn? Và đây là một trường hợp khác. Khi các bạn nướng ở nhiệt quá cao thì bánh của mình sẽ bị nứt mặt như thế này. Nếu các bạn có phần nứt ở giữa bánh, tức là các bạn nướng bánh lâu quá. Lưu ý thứ ba của mình đó là nhiệt độ nướng bánh rất là quan trọng. Nếu mà các bạn nướng ở nhiệt độ quá cao, bánh của mình sẽ nứt và không đẹp. Tuy nhiên nó vẫn còn tốt hơn rất nhiều so với việc bánh của mình bị xẹp do không đủ lửa ha. Vì nhiệt độ của mỗi lò mỗi khác nhau, cho nên các bạn hãy tùy chỉnh theo nhiệt độ nhà mình ha. Các bạn đánh trứng đúng và đủ thời gian, nó sẽ giúp các bạn nhẹ nhàng hơn trong việc nướng bánh. Hy vọng với những chia sẻ của mình vừa rồi sẽ giúp cho các bạn dễ dàng hơn trong việc chinh phục loại bánh bông lan. Mến chúc các bạn sẽ có thật là nhiều bánh ngon cho cả nhà nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.